Hello mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại channel của Tũn nha. Hôm nay mình lại tiếp tục công cuộc phá án của mình với tựa game Sherlock Holmes Chapter 1. Hôm qua thì mình đã phá một vụ án cũng tương đối là dễ ở trong một cái khách sạn. Nó là một cái sự việc, một vụ án chồng chéo với một vụ trộm và một vụ án mạng. Hôm nay mình sẽ tiếp tục với một cái vụ án khác. Mình xem vụ án này là nó sẽ như thế nào nhé. Mình không để các bạn đợi lâu nữa. Bây giờ mình bắt đầu vào trò chơi thôi. Vụ án hôm nay có tên là tình mẫu tử. Mình A free ride for every hotel visitor. Just tell me where to go. Mình đi đâu đây? Ồ, tới nghĩa trang. Is everything all right? If you don't feel up to it, I won't tell anyone. It's just a goodbye, John. It won't be difficult. I've already come to terms with my mother's passing. So you really don't remember? To what do you refer? The funeral. Sherlock, you were distraught. At first, I thought this visit would dredge up those feelings, but you've been remarkably level. John, I think I was too young to understand. I couldn't fathom why she would leave me. Perhaps that pain is best left forgotten. On the contrary, it's why I'm visiting her grave. To remember her. I thought you wanted to remember, Sherry. Concentrate, and I'm sure it will come back to you. Hai bằng chứng cung điện ký ức tình mẫu tử. Các bạn, tưởng tượng của tôi John. Don't mind me, sir. I'm just a loyal servant of my craft. Này là mẹ Sherlock Holmes à? Could you help me? Doesn't remind me of anything. Someone else can help better, sir. Cái khu này mình thấy khá là quen ấy. Nó giống như cái khu nghĩa trang mà ở đợt trước mọi người nhớ không? Nghĩa trang đợt trước, phần cuối của phần mà The Devil Daughter ấy, nó cũng tựa giống như vậy nè. Thì mình phải làm gì ta? Nhớ là cái tang lễ mới được. John rồi. Đây John đây. Này John đang đứng đây rồi. Đừng vô đó.
Đây. Mycroft was adamant that we leave for London immediately after the funeral. He never told me why, but I saw how unsettled he was by the long requiem. The service was sparsely attended. Though my parents were buried separately, the pastor said they're united in heaven. I didn't believe him even then. I wanted to see her one last time before the coffin was interred and say how I loved her. The chance never came. I feel rather faint. You're fine, you're fine. It's over now. You remembered everything. It will get easier soon. A pocket watch? It seems familiar, John. Why is it here? Violet Holmes. Rest in peace, Violet Holmes. Goodbye, Mother. Có đồng hồ. This watch was a gift. My mother's initials are engraved on it. The piece is in good condition. It must have been placed here only recently. Nến vừa được đốt này. A candle in a small puddle of wax. It cannot have been lit for more than half an hour. Is this really how you want to spend this time? This is my mother's pocket watch, John. Who put it here and why? Are you not in the slightest bit interested? Có dấu chân. A man in fashionable shoes stood near the tomb. The size of the prints suggest he is approximately 5.5 feet tall. Ông này xem. Could you help me? His Majesty came out of his palace. I know nothing. May I ask you something? A man like you should not speak to a man like me. You obviously haven't thought this all through. Or are you just annoying these people on purpose? Can I ask you a question? It's funny when someone like you asks someone like me for help. Cái này không có thân thiện gì hết ta. Đây. Vết xe đạp hả? You were about to tell me the make and model of tyre, but let me assure you, I do not care. Well, it was going to be very impressive. Come on then, the trail continues ahead.
Rồi với xe đạp đi đâu? À đây. He mustn't be far away to leave it unattended. A portable easel was kept there. The hospitaller crypts. If memory serves, they're located at the far end of the cemetery around an old tree. I hope that inspiration strikes upon visiting these beautiful vaults. At the very least, you'll enjoy the view. Yours, Mercurio. It's stained with oil paint. An artist working in a cemetery? Do you think he'd paint my portrait? À, ông này nè. Oh, it's that ridiculous artist from the hotel. Be nice, Sherry. Mr. Make Holmes, friends. did you come for another portrait? No, I jest. You gave quite the performance last night. The hotel was abuzz with your name. I must say I was rather absorbed in it all. The fallibility of Cậu của men. Sherlock Holmes à? Such scandal. It was a welcome distraction. Oh, my manners. I am Werner Vogel, art enthusiast and gallery proprietor. Mr. Vogel, I was perhaps too curt when last we spoke. Speak no more of it. Travel takes it out of any man, never mind when this is your destination. Once I learned who you were, the pieces fell into place. Your mother was well liked on Codona in her time here. I was sorry to hear of her passing. Does your gallery feature more than just portraiture? Oh, of course. We display landscapes, sculpture, modern pieces too. I am sure we have something that will move you. You must stop by. Only music moves me, I'm afraid. Then you have simply not found your artist yet. Someone whose work hits you in your core. You're still young. I am sure we'll find them. How did you come to possess my mother's pocket watch? Oh my! It is quite something to witness those powers of deduction firsthand. Yes, I left you her timepiece. After her death, there was an estate sale. All of Cordona's elite picking of her remains. I couldn't let such a lovely thing go to those vultures. When I learned your name, I could no longer keep the watch in good conscience. It is yours by right, and I knew you'd find it here. Thank you. I'd forgotten all about it, but the moment I saw it, I knew it was hers. Amazing what the young mind forgets and the older can recall. Rather odd, loitering in a cemetery. I suspect you'll win, but I'm here for my art. There's beauty everywhere if you look, even in decay. A little darkness brings out the light. Now, a diligent observer might note that you too are loitering in a cemetery. What brings you here? Closure answers penance? Closure, I suppose. And what is closure? Mere proximity? Understanding. Acceptance. You didn't understand from afar. You had to come here to accept the truth of her death? Of course I understand. She died of consumption, drowning in her own blood. Your mother? Yes, my mother. I must have been misinformed. I'd heard otherwise. Otherwise than consumption? No, you'd know better than I. I'd heard talk of a police investigation, but Cordona is a notorious gossip. And what does it matter? She's passed on either way. She has. Well, I shall intrude no longer. I'll leave you to your closure. Do stop by the gallery if your travels permit. Farewell. Are you all right, Sherry? Take as long as you need. Whatever I need, it isn't here. We should explore Cordona. Ok. Mình biết là mình sẽ đi đâu rồi đấy.
Perhaps there are archives that may shed further light. Về chờ cảnh sát thôi. Ồ, ai đây? Help me, please. I'm sorry, but I've never heard of that. Ông này đứng đây nên thế thôi à. Không có vai trò gì hết à. Thế là mình đi thôi. Excuse me, just one question. No one listens to us, so why should I listen to you? Oof, bad. Do you know anything about this? I don't want to talk to you, mister. You obviously haven't thought this all through. Or are you just annoying? Trang. Ồ. Cầu Hy Lạp. Ồ, Caesar. Ký sự của Donald sợ cảnh sát để hỏi. These people on purpose. Ủa, là sao? Ông đến rồi đó à? Hiểu. Ồ, mình đi khỏi đây mà. Cái muốn mình muốn tới đây mà. Rồi sao để tới? Rồi sao để đến? Đừng bảo là chạy bộ nha. Đi bộ á? Có xe ngựa làm gì mà phải đi bộ? Ôi ôi. يا لك من شخص لطيف. Sao phải đi bộ vậy ta? Rồi, phải đi qua chỗ này xong nó mới cho mình chuyển. Cái này nó thì dạng thế giới mở rồi. Nó là một cái thành phố mà có thể di chuyển thoải mái chứ không giống như
hai bản Sherlock Holmes trước là mình chọn địa điểm xong nó sẽ đưa mình tới, nên mình sẽ di chuyển thoải mái trong cái thành phố luôn, hợp lý. Tốn thời gian chạy xíu thôi nhưng mà không được, không nên vấn đề. Mà chịu khó chạy đi mở map. Đây, thấy sợ cảnh sát rồi. Đó, giờ nó mới mở map nè. Bắt mình chạy. Excuse me, just one question. Sorry, but I never heard of this. Stark do this, Stark do that. I'm not a clerk, damn it. How am I supposed to get those records now? Yes, what is it? Would you like to report a crime? No, I wouldn't. My name is Sherlock Holmes. I want to use the police archives. Wouldn't we all? I'm serious. So am I. Officer Logan locked himself inside and he's not letting anyone in. But why the archives? Won't that stall everyone's work? You bet it will. He's looking up all the thieves in Cordona over the past decade. Say one thing for Logan. He's persistent. What happened exactly? A tailoress from Scaladio's been robbed. Logan spent 2 whole days at the shop sketching the thief, and she still insists that it's all wrong. That shrew drove him up the wall, she did. Would you mind if I talk to this tailoress? I could get you the sketch in no time. Get off your high horse, mister. You think you're better than our sketch artist? Actually, I'm quite certain I am. Let me prove it. Well, I see no harm in it, as long as it gets Logan out of there. In fact, I need to look up some records too. Here's the address. Good luck. May I ask for your assistance? His Majesty came out of his palace. I know nothing. Excuse me, just one question. A solid question, sir, but I don't have the answer. Oh, I am bored. Call me when you find the answer. I'm working. She wants a proper sketch. I'll make her a proper bloody sketch. Go away. Can I ask you a question? It's funny when someone like you asks someone like me for help. Cái này phân biệt dữ người ta. Sorry, I'm busy now. The prison's now closed. Rồi là giờ mình phải đi đâu ta? Không cho mình, ông kia không cho mình vào thì giờ mình làm gì? À rồi, phải đi phát hỏa hoại chuyên dung vụ án. Đi gặp bà kia. Một thầy ngụy trang. Ok. Xưởng may. Xưởng may nằm ở đường Nai với lại Trinity Way. Đường Cần Nai đây. Đường Cần Nai đây. Ồ. À đây góc này. Ra quẹo bên phải là tới. Đây đúng không? Đi lên xíu nữa. Lên xíu nữa nó sẽ có ngã ba. À đây. Đây rồi. Đây đúng không? Ok. Đây tiệm may. Wanna know your fortune, mister? I don't have time for this. Ồ, không phải tiệm may này. Tiệm may nào? À đâu?
Đi nhầm mà hả? À, đi sai rồi, sai rồi. Nó quẹo cái đường kia. Đường này đúng không? Ủa, đi hồi lạc luôn rồi. Rồi nha, đây sẽ nắng đâu. Mình bị đi xa quá rồi đó. Hay là chắc hôm nay có vẻ mặc đồ thời trang quá ha. Đây, nếu vậy thì đường quãng đường này khó coi quá nha. Mình để quẹo là đúng này, để đây là quẹo là phải. Đường mây đây, đây đây rồi. Đường mây. Cái chuyện với bà này. I'm pleased to meet you, ma'am. My name is Sherlock Holmes. I'm here to sketch the thief for the police investigation. Oh, another one. I hope you'll be more patient than the previous sketches, signore. Can you describe the thief for me? He was all ugly and beat up looking. An utter rascal if ever I'd seen one. He gave me a nasty look from behind his glasses and then made himself scarce. And that's it? Could you be more specific? He was a total villain, I told you. How much more specific do you want me to be? All right, never mind. I suggest we do it differently. You have a great many clothes here, haven't you? Why, of course, but they're not for sale. I only do tailoring and mending. No matter. I'll attempt to disguise myself as the thief, and you'll tell me if I get it right. As you wish, Senor Holmes. Where can I find the clothes? They're in my workshop at the back. Be careful, won't you? What can I do for you, Sherlock? What can I do for you, Sherlock? Look at this old chap putting on airs like some Italian doge. Why don't you disguise yourself as him instead? We have a job to do, John. Oh, come on, at least do him first. Rồi cái chén đâu? À, mở đủ quần áo ra. Nào ông không có đeo kính. Không đeo kính. Rồi đoán đúng rồi này. Đồ nào đây? Đồ này có vẻ ok này.
That hat is wrong. I told you it was a regular bowler. You didn't tell me it was a bowler. But I did. You ought to pay more attention, signore. Đâu, bà có nói đâu. Bà này còn dở hơi lắm nha. Mũ này đúng không? Something isn't right. Bây giờ đây mới thay quần áo được. Quả dưa là mũ gì? Mũ này hả? Something isn't right. Hơi mệt nha. Là mũ này à? Something isn't right. Có đeo kính. Có đeo kính. He did wear glasses, but not like those. His were angular and evil looking. All right, I'll try another pair. Ok. Cái đầu tiếp. Kính. Kính này đúng không? Đây đúng rồi. Hợp lý. Rồi. Đúng chưa bà? Your face is too innocent now. What do you mean, too innocent? There was something evil about his face. Like a mustache. Yes, the kind that all villains twirl as they plot their evil plans. I'd say that not all villains wear moustaches, but I get your point, Mom. Ok, hiểu luôn, hiểu luôn. Đây, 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 remap. Remap sẽ là thế vậy. Something isn't right. Ủa? Remap là cái nào ta là remap. Này á? Không, cái này không phải. Something isn't right. Là bộ đâu quay nón mà, cái kia là phải quay nón mà, đâu phải remap đâu. Something isn't right. Tôi chưa có thấy cái nào có remake đâu. Không có thấy cái nào có remake luôn á. Có remake đâu. Làm gì có remake. Something isn't right. À, là một vận động viên nên mặt này già quá, không đúng. Nó là kiểu này. Nhưng mà bộ râu mép đâu nhỉ? Rõ ràng là không có râu mép mà. Something isn't right. À, còn thiếu đồ à? Thấy bộ remake đâu nhỉ? Ủa? Nó xinh đâu hả? What can I do for you, Sherlock? Đó. Cái chỉ remake với tôi đi.
cấp rồi. Một vận động viên ném bóng có remap. Nếu mà vận động viên ném bóng á thì bộ đồ. Something isn't right. What can I do for you, Sherlock? No, Đây. those clothes are wrong. He was dressed in a very fancy beige suit. Must have stolen it from someone. No doubt about it. All right, I've got it. Đồ màu bé thì nói đồ màu bé. Thì nó mặc đúng bộ rồi. Something isn't right. Ủa? Chứ đây có 4 bộ râu à? Bộ này không đúng, một kiếm đúng thì còn bộ nào đúng nữa. Something isn't right. Sao ta? Có khả năng là thông tin bà này ở cho bà bị lú lẫn. Bộ râu thì nghĩ bộ này. Nón này mới đúng nè, nón dưa quả dưa nè, nón này nè. Đây hả? Bà này. Something isn't right. Không đúng mà. Khó à. Something isn't right. Gì nữa vậy bà nội kia? Sao mới đúng? Hắn có đánh đập nè, nó góp nè, bộ đồ đây nè. Something isn't right. Có remap đâu ra? Hâm mà, bà này bà hâm rồi. Gì hả? Nhìn không đúng thôi đó. Ah, it's you. Ồ đúng rồi nè. Is
It's him! It's him! Excellent. Now I can make a sketch and take it to the police. Yes, please do. That rascal is still on the loose. I hope they are better at catching than sketching. Before I go, Mum, are you quite certain that you don't have any clothes to sell? Well, I suppose you can take the police uniform. An officer forgot it here years ago, and I don't have any use for it. If you want to buy clothes, visit the outfitters. You can find them all over Codorna. I hear they even do free rentals now. Let me show you where the nearest one is. Thank you very much. Thua hả? Đã thua. What can I do for you, Sherlock? Chân dung tên trộm. Rút được không vậy? Được rồi. What's up? Để tao quan sát đây. Hello again, officer. I've spoken to the tailoress and made a sketch of the thief. It was child's play. No, really? And she didn't give you any trouble? No trouble at all. She was quite tolerable. Sao? Who would have thought? Hey, bà lằng nhằng Logan, đấy chứ. we've got the sketch. Come on out. Can I use the archives now? Well, they're generally not accessible to the public, but you really helped us out, so I'll just turn a blind eye. I appreciate it, officer. What did you say your name was? Holmes? Come and see me after you're done. I may have a proposition for you, Mr. Holmes. Không có tiền. Ở đây rồi. Có tài liệu. Bằng chứng, tội ác, tội ác bạo lực, tội phạm cắp tài sản, buôn lậu. Đối tượng, nghi phạm, nhân chứng. Không tìm thấy bằng chứng à? Không phải tìm đối tượng chứ đúng không? Mình nghĩ là mình không có bằng chứng, mình có nghi phạm thôi. Không nghiêm trọng. Ăn nàn.
Mình vô đây mình tìm gì ta? À đây, có chị này nè. Hello chị. Tìm gì đấy? Hello cô. Tìm gì đấy? Để mình tìm tội ác nè, tội ác bạo lực nè, đối tượng nạn nhân nè, bằng chứng, không có bằng chứng, khu vực, tội gì đó, tội buôn lậu à. Này nạn nhân mình đang tìm hiểu về vụ quán của mẹ mình đúng không? Tội phạm bạo lực. Khu vực của mẹ mình là khu vực này đúng không? Ủa là sao không có thông tin? À, họ chọn bằng chứng. Thiệt tình vụ án nè. Đây, đối tượng bạo lực nè, đối tượng là nạn nhân nè, khu vực nè, đây nè, tìm. Đây rồi. Hồ sơ cảnh vụ bị mất tích. Cả vụ tôi tìm thấy trong kho lưu trữ. Đầu thư một chóng, có dán nhãn vụ án Violet Holmes ngày 9 tháng 4 năm 1869. À, tức là cái thời điểm này là cái phần game này là xảy ra trước cả hai phần game kia. Khá là xa. Tại vì mọi người nhớ không, phần game kia là mình bắt đầu từ năm 1883 đến năm 1893. Còn cái này là năm 1869, là thời này Sherlock Holmes vẫn còn trẻ và chưa tới London. Ok. Rồi. John, I just recalled that we were living here on Cordona in a manor. And there was a policeman. Really? What else do you remember? What happened to our mother? The memory was vague, a mere flash. I have to find our house. Absolutely. Let's do it. Giờ đi tìm nhà thôi. Đây à. Ký ức vụn vỡ. I'm done with the archives for now. Can I help you with anything else? As a matter of fact, you can. The thing is, our chief inspector has vanished, as if we weren't undermanned enough as it is. Wait, what do you mean, vanished? Gone missing on a case. Shady business, but that's besides the point. See that board? Pending cases are posted there for any available officers to investigate. I would take them myself, except that I've been told to work the reception desk, like some clerk. Yes.
We're that short-handed. I understand your predicament, but what does any of it have to do with me? I may be available, but I'm certainly not an officer. Oh, don't worry about it. Consider yourself a temporary one-man independent police force. That's a bit of a mouthful. There's just one small, minor, basic formality. You'll need to complete our physical training course. Thể chất à? Well, I'm not one to balk at a spot of exercise. What must I do? That's the spirit. Sergeant Ermy will show you the ropes. Follow me. Rèn luyện thể chất à? So, you're a newcomer. We must be desperate to ask untrained civilians for help. You're lucky to have a well-trained civilian with a brand new auto pistol in his arsenal. An automatic? A bit of a braggart, aren't you? Are you trying to test me already? That is why you're here, boy. I need to verify your skills before I can allow you to catch criminals. The first targets are in the next room. You know what to do with them. I'll join you in a while to see the results. Chừng bắn à? Concentrate, Sherry. You need to hit every target to show the sergeant how we do it. Yeah. Hooray! Proceed to the next room. Meanwhile, I'll fill out the paperwork. Oh. Come on, Sherry. It's just like in childhood. Yeah. Steady, Sherry. Steady. And go. Ủa là sao? Đi chạy về bắn à? Không hiểu trên này lắm. My favourite mannequins for attack. Let's strike them ninja style. Aim for where you might take advantage and don't forget the environment. I could do this all day. Please don't, Sherry. Our enemies might be stronger than us, but we rely on our wits. Shoot off their armour. Hooray! All right, let's move on, Sherry. If you stand here and use your snuff box on them, you can definitely overcome them, Sherry. It's all calculated. Look at that helmet of his. You won't be able to get the powder past it. Helpful advice, John. I would never have guessed. Good job, new boy. Well, I'm almost finished with the paperwork. Let's talk about your results. Well, I must say your results aren't as bad as I feared. Perhaps you're not completely hopeless, but true combat is quite different from shooting stationary targets. I'll handle it just as easily. Well, that's what we're going to find out. Now, we'll test you against our men. Your task is to detain them, not to kill them. So don't go shooting anyone in the eye. That goes for in the field as well. Even though you'll be working with the police department, that doesn't mean you have a license to kill. Here, take these. They are blank rounds. So, are you ready? Always ready. Then let's get cracking. Worried? Not at all. I can hit them all with one shot. Good luck, Sherry, and remember, the surroundings are your playground. I'm coming. Hello there.
Yeah. I couldn't miss the party. Yeah. À, hiểu rồi. I'm coming for you. Too simple. Ủa, cộng đâu? Không lỡ mấy. Yeah. The snuff's ready. Take a rest, my friend. Give him the pepper snuff. Yeah. Đâu rồi? Time to knock this guy out. Too simple. That's enough. You've proved yourself. Congratulations on the arrests. I can't believe you did so well with the close combat. I did tell you that I'm well trained. Well, do the same on the street, and you'll be well rewarded for every arrest you make. Here is your certificate. You are now an authorized crime scene consultant. Well, it's now your duty to make this city a safer place. Cordona won't ever forget it, but at the same time, it will never remember. I'll tell Stark all the necessary details about your successful certification. Congratulations. Now Okay. you're a certified crime scene consultant. Congratulations. Thank you, my friend. Now, shall we head for Stonewood Manor? Don't know. You have the whole island to investigate. It's all up to you. Are you able to help me? No one listens to us, so why should I listen to you, Oofbird? Quán mới nè. Mình tới cái... Mình chưa sửa xong quán của mình nữa chứ. Trang viên. Hang ổ bọn cướp. Cái này mình sẽ nghĩ là trò này nó sẽ đi theo thế giới mở nhiều hơn mọi người ạ. Nó sẽ không tuyến tính như là từng vụ như là hai cái phần trước. Nên phần này dự án nó sẽ đang xen vào nhau chứ không có giải quyết từng vụ một như vụ kia, như hai cái phần game mình chơi trước. Như nhà này đúng không? Stone này. Như căn này sao? À đúng rồi. Đúng rồi. Mặt sau hả? Quay lại mặt trước. Đúng không? Không đúng lắm.
là xung quanh đây thôi, tại vì khu này là khu vực có đá này. Cái chỗ này nó nói là stone đúng không? Stone thì thì mình chỉ nghĩ nó xung quanh đây thôi. Mình đi đâu vậy? Cái gì? Quay lại. Kiếm kỹ vào. Giống cái tờ này lắm, chút khá là giống ấy. Lovely to see you. Could you help me? You look like an honorable man. I have some information for you. Người nói rằng trang viên bị bỏ hoang trên Le Blanc Road giữa Venice Street và Silent Way. Ok. Cảm ơn cô. Silent Way nè. Le Blanc. Ở trên đây à? Đi dọc ra. Chậm lên bằng đường nào cho nó gần. Mình thấy đường này nó cũng vậy à. Mình đi đường này. May I ask for your assistance? I'm afraid I don't know about it. Tự nhiên nãy mình hỏi đúng người ghê trời. Mình đang đi đúng đường nè, tới đây mình rẽ phải nè. Đây. Ai rồi, trang viên Stonewood nè. Cái này à? Nằm giữa đường Le Blanc với đường Silent Way. Ủa là cái dưới đây. Hỏi cái này. Xin lỗi chị nha. Ồ, đây rồi. Hey, Sherry. There's post here. Có hòm thư này. Thư của anh trai Sherlock. Anh mong bức thư này không tới tay em, vì nó nghĩa là em đã chạy theo cái lý tưởng hão huyền đó của mình rồi. Quá khứ là quá khứ. Tốn chi thời gian có năng lượng để quay về cái ngày xưa. Điều tốt đẹp chỉ có sự nuông chiều thuở bé, còn điều tồi tệ lại là căn bệnh yếu ớt của bà ấy. Kết thúc cuộc đời bằng bệnh lao thật đáng buồn. Dù em có quả quyết như thế nào thì tốt hơn vẫn không nên nhìn thấy nó. Chắc giờ em đã về thăm nơi an nghỉ cuối cùng của mẹ nhỉ. Anh tin rằng điều này đã thỏa mãn cơn bốc đồng nhất thời của em và giải thoát em, để em có thể về London ngay. Đã đến lúc quay lưng lại với những gì từng có và định hình tương lai rồi. Tổ quốc cần em. After reading that, I am even less eager to return home than before. Let's investigate our manor. That's the... There she is. Our old manor. It's smaller than I remember. You were a couple of feet shorter back then, Sherry. Or maybe it's bigger on the inside. Look at the ash all over the door. I don't recall hearing of a fire. We don't have to stay here. You can afford another night or two at the hotel. It's stuck. Oh well, let's just head back. They probably haven't even stripped our room yet. Come on. Must be locked. Move aside. Let me have a go.
Seems fine to me, Sherry. This barrier, perhaps it's mental, not physical. Or perhaps the rest of us are simply constrained by reality, John. I wonder if there's a key secreted somewhere in the garden. Take a look around, Sherlock. I'm sure you'll discover something. Khóa trong vườn ạ. Why does this barn give me such an unpleasant feeling? Oh, I know. It's because Mycroft used an axe to shoo you out of here. It scarred you for life, but I enjoyed it. I did not expect these to still be here. It was enjoyable to practice using real handcuffs to make an arrest. Hey, that's Wooden Joe. He was always the best at playing criminals. An irreplaceable tool for catching a thief. And this must be the reason our suspect was apprehended. Wood and glass, oh, very precious. Funny, Wooden Joe reminds me of the trouble we once got in with the police. Do you remember, John? Somewhat. Maybe we can recall more details. Nhớ về quá khứ. The policeman brought us both home, John. That's why he was here. I'm pretty sure he brought something else with him too. Do you remember what it was? Kim loại. Sáng bóng. I bet it was our reward. No, we were not so lucky. It was a set of lockpicks that we had used to sneak into someone's house. That's why we were arrested. Did someone come out to investigate all the commotion? Người lớn. It was Mycroft. He smoothed things over and convinced the policeman not to press charges. The officer left and never returned. But we had to endure a serious talking to from my brother. Mycroft wasn't happy about the fact that we were arrested. It felt like he lectured us for hours. Did we give him something afterwards, Sherry? Oh, yes. Yes, now I remember. It was a letter. That's why we snuck into the house. Mycroft asked us to. He wasn't angry we stole, but that we got caught. Oh, that's right. It must have been only a couple of months after we moved to Cordona. Ugh, the good old days. Whoa. How very odd. It appears that memory stood between me and the manor. It's as if my mind palace had seeped into the real world. This deserves further investigation. Perhaps there's more to discover inside. As long as there is a comfortable place to put my feet up, I'll be happy. Maybe a chaise longue. Aha! In we go. Home sweet home, Sherry. Hey, this is the luggage we brought from London, isn't it? Hey, this is the luggage we brought from London, isn't it? Home sweet home, Sherry. One of the first things I saw when entering this house as a child. It's like déjà vu. Thông báo đấu giá, chúng tôi được chỉ thị rằng có một cuộc đấu giá công khai sẽ diễn ra vào ngày 20 tháng 7 tại trang viên Stonewood. Tất cả các lô đều là những mảnh đất tốt nhất sở hữu của gia đình Holmes và đã được các chuyên gia thẩm định.
thông tin đã được xác And I thực. was wondering why it's so empty in Trời, here. nhiều như vậy. There may be a small chance that some of our property could be found among local traders' wares. It is worth a look, wouldn't you say? Hầm rượu của gia đình. Tin tức về cái chết của Violet ngày 10 tháng 4 năm 1869, bi kịch ở chân viên Stoneworth, và Violet quá phụ của ông Sidney Morland Holmes đột ngột qua đời tại nhà điêu vào ngày hôm qua, ngày 9 tháng 4 năm 1869. Bà để lại hai người con trai 20 tuổi và 10 tuổi không rõ. Nếu lưu lại trang viên Stonewood sẽ ra sao? Bà hôm chị mới mua bất động sản này 1 năm trước. Mặc dù bị tàn phá bởi căn bệnh lao nên có thể luôn trong tình trạng rối, nhưng bà hôm vẫn nhanh chóng được chào đón trong giới thượng lưu của Cordona. Bà ấy rất có tài, ngoài ra trực giác sâu sắc của người phụ nữ, tài năng và còn có sức mạnh của người đàn ông, sự tâm của một thánh nữ và sự hóm hỉnh của một người trào phúng. Vì là một chuyên gia đầu cổ, bà ấy còn quyết định có quyền thẩm định và xác thực chung. Đã sẽ tiến hành một cuộc điều tra trên trang viên nhưng không thể biết rõ chi tiết thông tin nào. Nhưng cái chết của ấy hiện vẫn chưa rõ. Something did happen that day, but no one can tell us the details. How can that be? Agreed. It's rather suspicious. Hey, this is the luggage we brought from London, isn't it? Hồng sách. Ôi, mua hôm ơi, cho nên như ma vậy đó, hiện lên bệnh luôn. Cái gì đây? Sổ. This book, where I kept my collection of coins, it used to be bigger. Em trai bé bỏng, Mycroft không hả? Cậu nói rằng cậu đang rất buồn chán và muốn đi chơi một trò chơi, và anh đã tạo ra một thứ thu hút cho chú yêu cầu. Nhưng tiền dạy cho cậu 1 hoặc 2 điều về thế giới này luôn. Anh đã mượn vài đồng cái bộ sưu tập tiền xu quý giá của cậu và đã giấu thật lòng nơi kín đáo. Cậu sẽ nhận được biểu tượng vẽ bức thư này. Bản đồ đính kèm. Nhiệm vụ của cậu là tìm các vị trí được đánh dấu cùng biểu tượng gần mỗi đồng xu. Tìm thấy nếu cậu thu thập được hết. Gì? Hút muốn xem cậu là vậy đố cái gì? Oh, no. We won't let this stand, right, Sherry? I want to find my coins. It's going to be difficult. The sands of time, you know? Some things may have changed, but you're right. We can't let Mycroft win. Máu hơn thua rồi. Quanh đảo hả? Đảo thì căng mà phải đi tìm hơi nhiều chỗ. Another one. There must be something important behind it. I can feel it. Another one. There must be something important behind it. I can feel it. Another one. There must be something important behind it. I can feel it. Tự nhiên bây giờ câu chuyện bức tình mẫu tử nè, bức thư. Bức thư này thì mình vẫn chưa biết. Đẩy nhau đẩy lửa chuyện rồi nha. Bộ sưu tập tiệc thu. Đi và đi mất. Ok. Ồ, cãi nhau lại lửa cái này thì tí mình xử lý sau. Cậu bé bán báo.
Đồng số ẩn 1 hả? Đồng số ẩn 2 nè. Những đồng số này. M Micro hả? Tự nhiên. Nằm ở đây đúng không? Mình cần tìm một số. Ok, mình đi thôi. Vô giờ tối ra thành giờ sáng luôn à. Đỉnh thật. Tìm cái xe ngựa xem nào. Ủa ngay đây có cái xe ngựa mà đúng không? Đúng rồi. Đi thôi chú ơi. Vô coi về đây đi. Extra, extra! Look how what you've done! Bây giờ mình có hai lựa chọn nha. Một là mình cứ đi thẳng theo cái dự án này. Hai á là Masterpieces by local artists at an affordable mình price. sẽ giải quyết những vụ án nhỏ, sau đó từ từ đi dần dần vụ án lớn. Mọi người thấy thế nào? Sorry, I have nothing to offer you at present. Masterpieces make your garden cozier without... My goods will brighten up your house. You always know where to find me. Từ cái mình cần tìm là cái gì? Make your garden cozy. My goods will brighten up your house. Tiền cũng thành vấn đề. Enjoy your purchase. Này có bán gì không? Masterpieces by local... Sorry, I have nothing to offer you at present. Thành đô. Có 2 tiệm nội thất hả? Cái mình cần là cái gì? Rồi, tiếp tục là gì? Nãy là mình sẽ đi dần dần nha, nó sẽ hay hơn nha. Mình sẽ khám phá hết tất cả các vụ án khác. The garden's much prettier, don't you think? I bet the memories are all flooding back now. The best place for reading. My mother liked the story of David and Goliath. She said it doesn't matter how small you are, you can always overcome any obstacle. Băng ghế nãy mua đâu ta? Cái băng ghế nãy mình chưa mua đâu?
Để mình mua đâu ta? Phòng này trong này nãy mình chưa đi không? Another one. There must be something important behind it. I can feel it. Oh. I remember how angry Mycroft was about these marks. He called it a frivolous, childish endeavor. I remember how angry Mycroft was about these marks. He called it a frivolous, childish endeavor. Đây xong rồi. Còn thiếu đồ nữa không ta? Đây còn gì nữa không ta? Mình không thấy. Hey, this is the luggage we brought from London, isn't it? Hết chưa? Another one. There must be something important behind it. I can feel it. Have to catch them all, right? Còn cái gì nữa nhỉ? Another one. There must be something Chắc chắn phải còn cái behind gì it. nữa I để can feel mình it. cái unlock được cái này.
Giờ tìm cái gì nữa trời. Đây hả? Ồ. Hey, this is the luggage we brought from London, isn't it? Another one. There must be something important behind it. I can feel it. Không mở được sao? Chưa có cái gì. Nó phải có cái gì đó. Mình còn có thể là mình bỏ sót cái gì đó đâu đó rồi. Này cái bàn này coi rồi. Hỏi lấy tân số phòng. Giờ corona hả? Hỏi lấy tân số phòng rồi về cái khách sạn kia. Phải không? Tại chỉ còn cái này là cái mẫu này là mình chưa xử lý thôi. Rồi, về khách sạn thôi. Extra, extra! Look at what you've done. Criminal Luca Gallicci, posing as... Đây, tới rồi. Khách sạn. Ủa khách sạn đâu? Đi đường nào? Nhà kế bên em sửa sao nên hơi ồn tí. Không điện nó ra. Đi sao rồi đó. Ủa? Đây nó vào đúng không? À, nó vào đây hả? Ôi trời. Ủa? Có vào được đâu? Mình phải giải quyết chỗ nào? Giải quyết đồng xu à? Không á, là đồng xu à? Rất là mệt mỏi nha. Cái vụ này là họ sẽ để kiểu nói chuyện game muốn mình tự khám phá nhiều hơn là đi theo tiếng tính giống như vụ trước ấy. Excuse me, just one question. I cannot help. Nó sẽ hơi rắc rối tí.
Xe ngựa đây mà ông kia đâu? Rồi, phải chạy xuống cuối đường luôn. Extra, extra! Look at what you've done. Criminal Luca Gallicci, posing as a medium, confessed to the strangulation of a noblewoman. Extra, extra! Criminal Luca Gallicci. Có gì đó mình chưa tương tác trong đây. Này mình có rồi. À đây. I think our family portrait used to hang here. I think our family portrait used to hang here. Another one. There must be something important behind it. I can feel it. Home sweet home, Sherry. À, cái này. Mycroft's umbrella, the only outgoing thing in his wardrobe. Another memory incoming, Sherry. Strange, I struggle to recall anything Rồi. about the day we moved in. The only detail I'm sure of is that it was raining early that morning. There was always a hat on our stand, but I'm sure it did not belong to Mycroft. Sẽ là của mẹ Sherlock Holmes. This trip was a challenge for our mother. I tried to help her. Lý này. Our mother brought a slew of belongings with her. She refused to leave a single thing in London. Mycroft had to spend the whole day dealing with it. Do you feel it? Is it the air shimmering, or is it my imagination? Ô. Gì đây? Nhớ lại à? You're not even trying, Sherry. Concentrate. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Đây với chị đúng không?
Này mới đúng không? You're not even trying, Sherry. Concentrate. Treo cái nón. Đúng rồi, ông này là hay treo cái nón này. Cái này à? You're not even trying, Sherry. Concentrate. Vậy mới đúng rồi. Your neighbors will be told that Mrs. Holmes is suffering from tuberculosis. It is common to move closer to the sea in such cases. Thank you, Dr. Richter. No, Sherlock, step away from her. Upstairs, go to your room. Lean on me, Mother. Take your time. Actually, I never heard her coughing. I remember now. Chúng tôi đến lúc sáng sớm khi trời còn đang mưa. Mẹ cô Sherry thì rất yếu và đi lại khó khăn nên cậu ta đã cố giúp mẹ. Margaret thì đang rất nghiêm túc và lại hay với đống hành lý. Khi thấy Sherlock Holmes đứng lên, cố giúp mẹ đứng lên thì ngay lập tức anh ta đã lệnh cho cậu em lên lầu về phòng của mình. Người cuối cùng đến là bác sĩ Otto Richter. Ông ta là người bảo rằng hàng xóm tin là Violet bị mắc bệnh lao. Sylvie vừa nhận ra là cô ấy chưa bao giờ nghe vải ho lần nào. I feel dizzy. It's stuffy in here, isn't it? John, are you all right? I'll be okay in a minute. How about we find our room in the meantime? Mình mở cửa đây được rồi nè. Another one. Chưa. There must be something Cửa này hả? behind it. I can feel. Cửa này mở được. Cái này phòng Sherlock Holmes. This, it's like traveling 10 years into the past with a single step. Coal dust from Miner's End, sandy dirt from the old city. We scoured the island top to bottom for these soil samples. The first chemical laboratory I ever made. I almost miss its elegant simplicity. Robinson The only Crusoe. fiction book on my table. I can still hear my mother reading it to me. Interesting. What's that over there? Chìa khóa. This doorknob has a cross-shaped end. Too intricate to be merely a handle. You know what? That definitely looks like a key. Let's poke around and see if we So can many find pleasant any evenings were secrets. spent here with the Encyclopedia Americana. Ok. Cái bàn này xong rồi. A magnificent tool made for a spurious purpose, staring into the sky. I've definitely found a better use for it. You mean for spying on people? One of John's first pictures. I think this was supposed to be Mycroft. He really has improved his skills since then. This brings back memories. We used this old diary to keep track of our adventures. I think it was my father's. John, do you think we can visit some of the places mentioned in the diary for old time's sake? Why not? Nothing like a stroll down memory lane. Note down the places you'd like to visit, and I'll add what I remember of them. I'll never forget how challenging it was to obtain this simple sketch. Oh, these must be the notes of my earliest observations. We wanted to locate a particular dog we'd spotted, and we met it, didn't we? Need to repeat this one day, but with bullets. Có cần cái để ghim lên nè. Cái
cái tay cầm bằng gỗ. Ui, tay cầm bằng gỗ. Cannot believe all my toys are still here. Hey, they were not just yours, they were half mine too. An artifact from Palau carved out of bone and claimed to be 300 years old. My mother proved it was a fake. My very favorite plaything. It was the perfect pirate treasure. Look at this, John. Remember how desperately I wanted to learn the violin? I never had a proper opportunity. Such a shame. I always hated the rule about being silent in this place. Oh, it reminds me of our neighbour. He had the same balloon in his yard, only bigger. Do you remember? Yes. We visited him several times while living here. Phát từ mình mới à. Wasn't that neighbour missing a finger? That does sound vaguely familiar. Wasn't his name, Coal dust from Theodore Miner's Gilden, End. perhaps? Sandy. It's the perfect time to investigate. Coal dust from Miner's End, sandy dirt from the old city. We scoured the island top to bottom for these soil samples. Ôi, hình như mình thấy cái gì đó. Hình như mình thấy cái gì đó nhưng mà làm sao? Sao xài? Rồi. Nè, cái nắm tay nó nè. This time I was first to pick beds. This one's mine now. I'll never forget how challenging it was to obtain this simple sketch. Ủa? Lịch ra hết rồi. A magnificent tool made for a spurious purpose. This Staring time into I the was sky. first to pick beds. I've definitely This found a one's better use mine for it. now. Làm sao mở cái tủ này?
The first chemical laboratory I ever made. I almost miss its elegant simplicity. À, đây rồi. Đây rồi, đây rồi. Trời ơi, phải chọn về rồi mới mở được à. Perfect match. Đậu thuốc. Made of cherry wood, father's favorite. Made of cherry wood, father's favorite. Made of cherry wood, father's favorite. Still has a faint odor of tobacco, one of the few things on this island that smell like home. Cái đậu của sớm học. Còn cái này là gì đây? Bài báo. My small archive of crime clippings. Maybe I should pick up this habit again. I knew you'd find it in no time. This time I was first to pick beds. This one's mine now. Đây cầm bằng gỗ là mình xong rồi này. Để đến người bạn thân gia đình. Tối luôn. Ôi. Cầu Hy Lạp ở đây nè. Có thể là bạn đã sống ở đây. That wretch Goliath would murder us all. Mark my words. Như lộn xộn gì đây? What's happened? Who is it? Cái gì đây? Cái gì đây? It's as if a storm went through here. Ô! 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 Hôm nay thì mình đã trải qua một, thực ra mình chưa phá được vụ án nào hết, nhưng mà mình cũng phát họa chân dung một tên tội phạm ở tiệm may, và bắt đầu được nhận vào sở cảnh sát làm cho chuyên viên hiện trường các vụ án. Bắt đầu mình mở dần dần ra cái ký ức của Sherlock Holmes về mẹ cậu ấy, và bắt đầu mình đi tìm hiểu về nguyên nhân cái chết của bà Violet Holmes. Thì ngày mai mình sẽ tiếp tục, đầu tiên là mình sẽ vào phá cái vụ án mà mọi người vừa thấy nè, và thứ hai là mình tiếp tục cuộc hành trình tìm lại ký ức cho Holmes và bắt đầu giải mã bí ẩn về cái chết của mẹ Sherlock Holmes. Ok, hôm nay mình kết thúc ở đây nha mọi người nha. Bye bye mọi người. Mọi người ngày mai nha. Rất cảm ơn mọi người đã theo dõi cùng mình. Mọi người nếu thích video này có thể ấn like cho mình một subscribe và ấn nút chuông để mọi người có thể biết khi nào mình ra video mới nha. Rất cảm ơn mọi người có thể donate cho mình qua các kênh donate mà mình để ở dưới góc bên trái của màn hình cũng như là ở dưới phần mô tả. Ok, hẹn gặp mọi người vào ngày mai. Bye bye.